Xin chào các bạn. Trong thời gian gần đây, tình hình Trung Đông lại một lần nữa trở thành tâm điểm chú ý của thế giới khi căng thẳng giữa Israel, Iran và các lực lượng vũ trang trong khu vực liên tục leo thang. Các cuộc tấn công bằng tên lửa, máy bay không người lái cùng với những đòn đáp trả quân sự giữa các bên đã khiến cho khu vực này đứng trước nguy cơ bùng nổ một cuộc xung đột rộng lớn hơn. Trong khi Mỹ tiếp tục thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ đối với Israel về quân sự và ngoại giao, thì Iran lại đóng vai trò hậu thuẫn cho nhiều lực lượng đối đầu với Tel Aviv trong khu vực. Điều đó khiến cho Trung Đông trở thành một bàn cờ địa chính trị phức tạp, nơi lợi ích tôn giáo, lịch sử và chiến lược đan xen lẫn nhau. Tuy nhiên, để hiểu được nguồn gốc sâu xa của những căng thẳng này, chúng ta không thể chỉ nhìn vào cuộc chiến hiện đại, bởi vì phía sau những xung đột quân sự ngày nay còn tồn tại những tranh chấp lãnh thổ kéo dài hàng thập kỷ, thậm chí hàng nghìn năm. Một trong những vấn đề gây tranh cãi nhất chính là câu chuyện về lãnh thổ và tham vọng mở rộng của Israel. Quốc gia Do Thái được thành lập vào năm 1948 sau khi đế quốc Anh rút khỏi vùng đất Palestine. Hiện nay, Israel đang kiểm soát và chiếm đóng nhiều khu vực quan trọng như là bờ Tây, Đông Jerusalem, cao nguyên Golan và từng kiểm soát giải Gaza trong nhiều thập kỷ. Những vùng đất này không chỉ có giá trị chiến lược về quân sự và kinh tế mà còn mang ý nghĩa tôn giáo sâu sắc đối với cả người Do Thái lẫn người Hồi giáo. Thậm chí, một số quan điểm tôn giáo và chính trị cực đoan còn cho rằng lãnh thổ của Israel theo Kinh Thánh phải trải dài từ sông Nin ở Ai Cập cho tới tận sông Euphrates tại Iraq, một vùng đất rộng lớn lên tới hơn 1 triệu km vuông. Dù đây không phải là lập trường chính thức của chính phủ Israel, nhưng ý tưởng này vẫn thường xuyên xuất hiện trong các cuộc thảo luận chính trị và làm dấy lên nhiều lo ngại trong khu vực. Vậy trong lịch sử, Israel đã từng chiếm đóng những vùng đất nào? Vì sao nước này vẫn kiểm soát bờ Tây và cao nguyên Golan cho đến tận ngày nay? Và liệu những tranh chấp lãnh thổ này có phải là một trong những nguyên nhân chính khiến cho Trung Đông luôn ở trong tình trạng căng thẳng? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu về chủ đề này nha! Vương quốc của người Do Thái. Người Do Thái là một sắc tộc tôn giáo với các yếu tố dân tộc, tôn giáo và cộng đồng gắn chặt với nhau. Họ có nguồn gốc từ khu vực phía nam Levan, tức là vùng đất ven biển phía đông Địa Trung Hải. Theo kinh thánh của người Do Thái là Thana, thì 12 chi tộc đã được thống nhất vào năm 1047 trước công nguyên để tạo thành Vương quốc Israel, với thủ đô là thành phố linh thiêng Jerusalem. Lãnh thổ của vương quốc này trải dọc theo sông Jordan, vốn được mệnh danh là dòng sông thánh của người Do Thái. Sau 117 năm thống nhất, vương quốc này bị chia cắt thành hai vào năm 930 trước công nguyên, với phía Bắc là vương quốc Israel, còn phía Nam là vương quốc Juda. Tuy nhiên thì nhiều nhà sử học và khảo cổ học không tin vào sự tồn tại của vương quốc Israel thống nhất như được mô tả trong Kinh Thánh, mà họ tin rằng người Do Thái đã thành lập hai vương quốc riêng biệt là Israel và Juda. Trong thời gian đầu mới thành lập, hai vương quốc này đã liên tục tiến hành chiến tranh để tạo ra một đất nước thống nhất của người Do Thái, nhưng kết quả là không có vương quốc nào giành được chiến thắng. Vì vậy mà sau đó, Juda đã liên kết với Israel để mượn đường ra biển. Sau một thời gian hòa bình, người Do Thái đã phải đối mặt với mối đe dọa đến từ phía đông. Khi đó thì đế quốc Tân Assyria ở vùng Lưỡng Hà trở nên hùng mạnh và bành trướng về phía tây. Tới năm 720 trước công nguyên, họ đã tiêu diệt vương quốc Israel và sáp nhập thành tỉnh Samarina. Sau đó một thế kỷ, đế quốc Tân Assyria hùng mạnh một thời đã suy yếu nghiêm trọng và bị thay thế bởi đế quốc Tân Babylon. Tới năm 587 trước công nguyên, hoàng đế Nebuchadnezzar đã tiến hành tiêu diệt vương quốc Juda của người Do Thái. Đội quân của ông đã phá hủy thành phố Jerusalem, đồng thời cướp đoạt và hủy hoại triệt để các đền thờ của người Do Thái. Trong khi những cư dân còn sống sót hầu như đều trở thành nô lệ cho người Babylon. Đối với họ, đây là một giai đoạn đầy đau đớn và thống khổ và thường được gọi là nhà ngục Babylon. Trong gần 450 năm tiếp theo, người Do Thái vẫn không có một nhà nước của riêng mình. Mãi tới năm 140 trước công nguyên, vương quốc Hasmoneo mới được thành lập, nhưng chỉ sau hơn 100 năm tồn tại thì vương quốc này đã bị sụp đổ vào năm 37 trước công nguyên và bị thay thế bởi vương quốc Herod, một chư hầu của Cộng hòa La Mã. Tuy nhiên thì sau 81 năm, vương quốc cũng từ từ bị nuốt chửng và trở thành tỉnh Judea của đế quốc La Mã. Mặc dù trong suốt thời gian bị người La Mã cai trị thì người Do Thái có đứng lên phản kháng nhiều lần, nhưng tất cả các cuộc khởi nghĩa của họ đều bị dìm trong bể máu. Một trong những cuộc khởi nghĩa lớn nhất là do Simon Bar Kokhba lãnh đạo, và lần này thì người Do Thái cũng đã thất bại.
Vùng nông thôn của Judea bị tàn phá nặng nề, nhiều người bị giết hoặc là bị bán làm nô lệ. Người Do Thái cũng bị cấm định cư ở Jerusalem, từ đó thì họ bắt đầu quá trình di cư khỏi vùng đất thánh. Trong khi tỉnh Judea cũng bị đổi tên thành tỉnh Syria Palestina nhằm xóa bỏ cái tên có nguồn gốc Do Thái. Như vậy thì trong quãng thời gian gần 2.000 năm, từ năm 37 trước công nguyên cho tới năm 1948, không hề tồn tại bất kỳ một nhà nước nào của người Do Thái. Trong suốt quãng thời gian này, họ đã di cư khắp thế giới và phần lớn là đến châu Âu, trong đó có Ba Lan. Ý tưởng về một nhà nước Do Thái. Ý tưởng thành lập một đất nước dành cho người Do Thái đã có từ rất lâu, thế nhưng nó chỉ thực sự được lan rộng vào đầu thế kỷ 19 khi mà đế quốc Nga chiếm được Ba Lan. Được mệnh danh là nhà tù của các dân tộc, đế quốc này đã áp bức và đối xử tàn bạo với các dân tộc thiểu số, đặc biệt là người Do Thái. Từ năm 1821, các cuộc tàn sát bắt đầu diễn ra ở Odessa, một thành phố ven bờ Biển Đen. Từ đó thì các cuộc tấn công nhắm vào người Do Thái đã kéo dài cho đến hết thế kỷ 19. Đỉnh điểm là khi Sa hoàng Alexander đệ nhị bị tổ chức Narodnaya Volia ám sát vào năm 1881, nhưng người Do Thái thì lại bị buộc tội là đã làm điều này. Thế nên chỉ trong vài năm sau đó, đã có hơn 200 cuộc tàn sát diễn ra trên khắp đế quốc Nga. Đứng trước thảm họa này, nhiều người Do Thái đã lựa chọn cách ủng hộ chủ nghĩa Zion hay là chủ nghĩa phục quốc Do Thái, tức là thành lập một đất nước ở khu vực phía nam Levan dành riêng cho dân tộc Do Thái. Đứng đầu phong trào này là Theodor Herzl, một người sinh ra và lớn lên ở Áo. Ông thành lập Tổ chức Phục quốc Do Thái Thế giới vào năm 1897 ở Basel của Thụy Sĩ. Sau đó nhờ gia tộc giàu có bậc nhất thế giới là Rothschild đóng góp tiền bạc để đưa người Do Thái từ Đông Âu về đất Thánh, khi đó là khu vực Palestine do đế quốc Ottoman nắm giữ. Ngoài ra thì Theodor Herzl còn liên hệ với Joseph Chamberlain để nhờ giúp đỡ, là bộ trưởng thuộc địa của đế quốc Anh. Ý tưởng ban đầu là thành lập một nhà nước cho người Do Thái ở đảo Ship hoặc là bán đảo Sinai, nhưng người Anh đã không đồng ý. Sau đó thì bộ trưởng thuộc địa là Joseph Chamberlain đã sang châu Phi và nhận thấy khí hậu ở Kenya phù hợp với người châu Âu. Vì thế mà ông đã đề nghị thành lập nhà nước cho người Do Thái ở Đông Phi. Phương án này vừa giúp hạn chế dòng người tị nạn từ Nga sang Anh, vừa giúp thu được lợi nhuận từ đường sắt Uganda ở Đông Phi. Ban đầu thì Theodor Herzl không đồng ý với đề xuất này. Tuy nhiên thì vụ thảm sát Kishinev xảy ra ở đế quốc Nga vào tháng 4 năm 1903 đã làm thay đổi mọi thứ. Chỉ trong vòng 2 ngày, có tới 47 người Do Thái thiệt mạng, 92 người bị thương nặng và 500 người bị thương nhẹ. Bên cạnh đó thì còn có 700 ngôi nhà bị phá hủy và 600 cửa hàng đã bị cướp phá. Vì cuộc thảm sát này và nhiều người đã ủng hộ đề án Uganda, tức là thành lập một nhà nước cho người Do Thái ở Đông Phi. Cụ thể thì đế quốc Anh sẽ giao cho họ 13.000 km vuông đất ở khu vực Bách Đà Mau thuộc Kenya ngày nay. Nhưng kế hoạch lại vấp phải sự phản đối của nhiều người Do Thái, đặc biệt là những người đến từ Đông Âu, khi mà họ chỉ chấp nhận thành lập một nhà nước ở đất Thánh. Vì thế, Theodor Herzl đã nhận xét đầy chua xót là những người này bị dây thừng quấn quanh cổ nhưng họ vẫn từ chối. Dù vậy thì trong cuộc bỏ phiếu tại Đại hội Chủ nghĩa Zion lần thứ 6, đa số vẫn ủng hộ đề án Uganda với 295 phiếu thuận và 177 phiếu chống. Vào năm 1904, 3 người Do Thái đã được cử đến khu vực Vách Đá Mao để khảo sát địa hình. Do có độ cao lớn nên nơi đây có khí hậu ôn hòa, thích hợp cho việc định cư của người châu Âu. Tuy nhiên thì vùng đất này lại rất nguy hiểm do có nhiều sư tử và các sinh vật khác. Hơn nữa thì Vách Đá Mao còn là nơi mà người Maasai sinh sống và họ có văn hóa rất khác so với người châu Âu. Chính vì thế, đề án Uganda đã buộc phải bị hủy bỏ và người Do Thái chỉ còn có thể hướng về đất Thánh, lúc đó là một phần của đế quốc Ottoman. Từ đó thì số lượng người di cư đến Palestine cũng ngày một nhiều hơn. Lãnh thổ ủy trị Palestine. Vào năm 1914, Thế chiến thứ nhất nổ ra ở châu Âu. Lúc này thì đế quốc Ottoman đứng về phía Liên minh trung tâm cùng với Đức, Áo Hung và Bulgaria. Tới năm 1916, đại diện của Anh và Pháp là Sir Maxey và François Georges Picot đã cùng soạn thảo một thỏa thuận bí mật nhằm phân chia Trung Đông sau khi Thế chiến kết thúc. Trong đó thì khu vực đất Thánh ở Palestine nằm dưới quyền quản lý quốc tế, bao gồm Anh, Pháp và Nga. Vào năm 1917,
Bộ trưởng Ngoại giao Anh là Arthur Balfour đã đưa ra tuyên bố Balfour và ủng hộ việc thành lập một quốc gia cho người Do Thái ở Palestine. Tới năm 1918, Thế chiến thứ nhất kết thúc với kết quả là các phe liên minh thua trận và đế quốc Ottoman tan rã. Lúc này thì Tổ chức Phục quốc Do Thái Thế giới đã đề nghị với Hội nghị Hòa bình Paris diễn ra vào năm 1919 về vấn đề thành lập một nhà nước ở Palestine, bao gồm lãnh thổ ở hai bên bờ sông Jordan. Tuy nhiên thì kế hoạch này đã không được thông qua. Đến năm 1920 thì lãnh thổ ủy trị Palestine được thành lập và hoàn toàn nằm ở bờ tây sông Jordan. Kể từ đó thì người Do Thái ở châu Âu bắt đầu đổ về khu vực này để sinh sống. Vào năm 1922, vùng đất Palestine là nơi sinh sống của 757.182 người, trong đó 78% là người Hồi giáo, 11% là người Do Thái, 10% là người theo đạo Thiên Chúa và 1% là người theo tôn giáo khác. Nhưng với làn sóng di cư ồ ạt thì số lượng người Do Thái đã tăng lên 175.000 người vào năm 1931 và chiếm 17% dân số. Với tiềm lực kinh tế có sẵn từ châu Âu, nên họ đã mua đất từ các địa chủ Palestine và đẩy người nông dân Ả Rập rơi vào cảnh thất nghiệp. Từ đó đã làm bùng phát mâu thuẫn giữa người Do Thái di cư với những người Ả Rập sinh sống lâu đời trên đất thánh. Để bảo vệ tài sản, những người Do Thái tại Palestine đã thành lập các tổ chức vũ trang như là Haganah, Ergan và Lehi. Bên cạnh việc chống lại các hành động bạo lực từ người Ả Rập tại Palestine, thì các tổ chức này còn thường xuyên đánh bom, ám sát và thảm sát các làng mạc của người Ả Rập. Và cuộc đối đầu căng thẳng giữa hai sắc tộc tại Palestine đã khiến cho chính quyền Anh phải điêu đứng. Trong khi đó, tình hình châu Âu trở nên rất căng thẳng khi mà Hitler lên nắm quyền ở Đức vào năm 1933. Vì vậy đã có một làn sóng người Do Thái di cư tới Palestine trong thời gian này và càng làm cho mâu thuẫn giữa hai bên trở nên nghiêm trọng hơn. Tới năm 1939, Thế chiến thứ hai nổ ra ở châu Âu. Trong thời gian 6 năm, Đức Quốc xã đã tiến hành diệt chủng người Do Thái, khiến cho hơn 6 triệu người bị thiệt mạng và hàng triệu người khác phải rời bỏ nhà cửa, trong đó có nhiều người di cư tới Palestine để lánh nạn. Khi Thế chiến thứ hai kết thúc vào năm 1945, thì dân số ở lãnh thổ ủy trị Palestine là 1.764.520 người, trong đó thì người Hồi giáo chiếm 60%, người Do Thái chiếm 31%, người Thiên Chúa giáo chiếm 8% và 1% còn lại là người theo tôn giáo khác. Do mâu thuẫn ngày càng tăng cao, nên Liên Hợp Quốc đã quyết định chia mảnh đất này thành hai nửa, bao gồm Israel cho người Do Thái và Palestine cho người Ả Rập. Cụ thể thì Israel có 56% lãnh thổ và rộng 14.100 km², còn Palestine có 42% lãnh thổ và rộng 11.100 km², trong khi 2% còn lại bao gồm các thành phố Jerusalem, Bethlehem và khu vực liền kề sẽ trở thành một khu vực quốc tế. Việc người Do Thái dù chỉ chiếm 31% dân số nhưng lại được chia 56% diện tích lãnh thổ đã khiến cho người Ả Rập bất mãn và không thể chấp nhận kế hoạch phân chia của Liên Hợp Quốc. Nhưng với sự ủng hộ của Anh, Mỹ và Liên Xô thì nhà nước Israel cuối cùng đã được thành lập vào năm 1948. Ngay lập tức, các quốc gia Ả Rập là Ai Cập, Jordan, Syria, Liban, Iraq, Ả Rập Saudi và Yemen đã liên minh tấn công Israel. Nhưng với quân số áp đảo và vũ khí do Liên Xô tài trợ thì người Do Thái đã giành được chiến thắng. Trong suốt cuộc chiến, Israel đã huy động tới 117.500 quân, trong khi Liên minh Ả Rập có 63.500 quân, chỉ bằng một nửa quân đội Do Thái. Kết thúc cuộc chiến thì Israel không chỉ giữ được đất của mình mà họ còn chiếm được 54% diện tích phân chia của người Ả Rập Palestine, trong khi Ai Cập chiếm đóng giải Gaza, còn Jordan thì cai trị bờ Tây và Đông Jerusalem. Để ngăn chặn người Palestine quay trở về, người Do Thái đã phá hủy 500 ngôi làng và đầu độc nhiều giếng nước. Ước tính có tới 750.000 người Palestine, tức là khoảng một nửa dân số Ả Rập ở đây đã phải rời bỏ quê hương. Israel đại chiến các nước Hồi giáo. Thất bại của người Ả Rập trong cuộc chiến với Israel đã tạo ra một làn sóng cải cách ở Trung Đông. Vào năm 1952, Gamal Abdel Nasser là một người theo chủ nghĩa dân tộc thế tục đã lãnh đạo quân đội đảo chính nhằm lật đổ nhà vua Ai Cập để thống nhất thế giới Ả Rập, cũng như đẩy lùi ảnh hưởng của các thế lực bên ngoài ra khỏi Trung Đông. Tới năm 1956 thì Nasser quyết định quốc hữu hóa kênh đào Suez nhằm loại bỏ quyền sở hữu của Anh và Pháp. Ngay lập tức, hai nước này đã cùng với Israel xâm lược Ai Cập. Nhưng do cả Mỹ và Liên Xô đều phản đối, nên Anh,
Pháp và Israel đã buộc phải rút quân, và với việc giành được chiến thắng vang dội này thì Nasser đã trở thành một người hùng của dân Ả Rập. Trong khi đó, mối quan hệ của Israel với các nước láng giềng càng trở nên tồi tệ hơn, và tại bờ Tây thì Tổ chức Giải phóng Palestine hay PLO đã được thành lập vào năm 1964. Vào mùa xuân năm 1967, phía Liên Xô cung cấp cho chính phủ Syria tin giả là Israel đang chuẩn bị tấn công Syria. Ngay lập tức thì Syria đã thông báo cho Ai Cập và Nasser đã cho phong tỏa eo biển Tehran, đồng thời triển khai quân đội tại bán đảo Sinai. Khi mà Mỹ còn đang chần chừ vì vướng vào cuộc chiến tại Việt Nam, thì lãnh đạo quân sự Israel thấy rằng chỉ có một khả năng có thể xoay chuyển được tình thế là đánh phủ đầu. Do đó, vào ngày 5 tháng 6 năm 1967, Israel đã dùng máy bay tấn công Ai Cập, Jordan, Syria và Iraq, phá hủy lực lượng không quân của nước này. Cuộc tập kích đã mang lại cho Israel ưu thế áp đảo trên không cho đến hết cuộc chiến. Sau đó thì Israel mở chiến dịch tấn công toàn diện trên bộ, đánh chiếm bờ Tây và Đông Jerusalem từ tay Jordan cùng với cao nguyên Golan của Syria, giải Gaza và bán đảo Sinai từ tay Ai Cập. Cuộc chiến kéo dài chỉ vỏn vẹn trong 6 ngày và thắng lợi tuyệt đối nghiêng về phía Israel. Trong 3 năm tiếp theo, Ai Cập và Israel đã nhiều lần đụng độ tại khu vực bán đảo Sinai, nhưng vùng đất này vẫn nằm dưới sự kiểm soát của nhà nước Do Thái. Tới năm 1973, Tổng thống mới của Ai Cập là Anwar al-Sadat và lãnh đạo Syria là ông Hafez al-Assad muốn rửa được mối nhục năm 1967, đồng thời chiếm lại những lãnh thổ đã mất trong cuộc chiến tranh 6 ngày. Với sự hỗ trợ của Liên Xô, cộng với yếu tố bất ngờ, thì Ai Cập và Syria đã gây cho Israel rất nhiều thiệt hại, khiến cho nước này phải cầu viện Mỹ, và nhờ vậy thì mới dần đẩy lùi được Liên quân Ả Rập. Khi đó thì Liên Xô cũng chính thức can thiệp, và trước áp lực của hai siêu cường thì các nước tham chiến đã phải ngừng bắn. Sau cuộc chiến tranh Yom Kippur, Israel đã nhận ra rằng họ không thể mãi đối đầu với các quốc gia Ả Rập, cho nên vào năm 1978, Israel và Ai Cập ký kết hiệp ước hòa bình tại trại David ở Mỹ. Theo đó thì Israel sẽ trả lại bán đảo Sinai để đổi lấy việc Ai Cập công nhận nhà nước Do Thái. Với hiệp ước này, Tổng thống Ai Cập là Anwar al-Sadat và Thủ tướng Israel là Menachem Begin đã được trao giải Nobel Hòa bình. Tuy nhiên thì họ vẫn gặp phải sự phản đối của người dân trong nước. Quan hệ của Ai Cập với các nước trong khu vực cũng nhanh chóng xấu đi khi mà xứ sở Kim Tự Tháp bị trục xuất khỏi Liên đoàn Ả Rập. Thậm chí Tổng thống Anwar al-Sadat còn bị ám sát vào năm 1981. Nhưng đây thực sự là một chiến thắng ngoại giao của Mỹ khi mà nước này phá vỡ Liên đoàn Ả Rập, gạt người Palestine ra bên lề, xây dựng liên minh về Ai Cập, làm suy yếu ảnh hưởng của Liên Xô ở Trung Đông và bảo vệ Israel, đồng minh chủ chốt trong khu vực. Sau khi yên ổn ở phía Tây, người Do Thái bắt đầu hướng tầm mắt về phía Bắc. Ở miền Nam Liban lúc này, có tới 300.000 người Palestine đang tị nạn. Nhờ vậy mà Tổ chức Giải phóng Palestine đã chiêu mộ được hơn 15.000 quân và trở thành một cái gai mà Israel luôn muốn nhổ đi. Hơn nữa thì quân đội Syria lúc này cũng chiếm được miền Bắc Liban và dự định sẽ chiếm lấy toàn bộ đất nước này. Vì vậy mà vào ngày 6 tháng 6 năm 1982, Israel đã ồ ạt tiến vào miền Nam Liban với tổng cộng là 78.000 quân, 800 xe tăng, 1.500 xe bọc thép và 634 máy bay. Sau khi lập ra một vùng đệm 40 cây số ở phía Nam, quân đội Israel tiếp tục tiến về phía Bắc, chiếm luôn thủ đô Beirut. Sau đó thì họ trục xuất quân đội của Tổ chức Giải phóng Palestine ra khỏi Liban. Không dừng lại ở đó, người Do Thái còn muốn thành lập một chính phủ Thiên Chúa giáo thân Israel ở đây. Tuy nhiên, do vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của người dân Liban nên Israel đã phải rút lui khỏi Beirut. Dù vậy thì họ vẫn duy trì một lực lượng ở miền Nam Liban và mãi tới năm 2000 thì Israel mới rút hết quân khỏi đây. Các lãnh thổ mà Israel chiếm đóng. Tới đầu thế kỷ 21, người Do Thái vẫn đang chiếm giữ bờ Tây và giải Gaza của Palestine, cũng như cao nguyên Golan của Syria. Các lãnh thổ này đều được Israel chiếm sau cuộc chiến tranh 6 ngày vào năm 1967. Trong đó thì giải Gaza nằm ở phía Tây Israel và phía Đông Ai Cập. Dù người Do Thái đã nỗ lực định cư tại đây, nhưng họ vẫn vấp phải sự phản kháng mạnh mẽ của người dân địa phương. Đó là vì giải Gaza có mật độ dân số quá cao. Vào năm 2005, nơi đây có 1,8 triệu người sinh sống trong một giải đất chỉ rộng 365 km², tức là gần 5.000 người trên 1 km². Cũng trong năm 2005, Israel rút hết quân ở giải Gaza
và khoảng 7.000 người định cư Do Thái cũng rời khỏi khu vực này. Tuy nhiên thì họ đã bổ sung thêm những hàng rào và trạm kiểm soát, phong tỏa giải Gaza trên bộ, trên không và trên biển. Vì vậy mà nơi này được mệnh danh là nhà tù ngoài trời rộng lớn nhất thế giới. Đứng trước cảnh áp bức, nhiều người Palestine đã quay sang ủng hộ phong trào Hamas là một tổ chức Hồi giáo cực đoan. Tới năm 2023, xung đột lại một lần nữa nổ ra và biến giải Gaza trở thành nghĩa địa ngoài trời lớn nhất thế giới. Còn tại bờ Tây, tình hình tuy có phần yên ổn hơn nhưng cũng không thực sự khả quan đối với người Ả Rập Palestine khi mà người Do Thái thành lập rất nhiều khu định cư ở đây. Nếu như vào năm 1977 chỉ có khoảng 4.400 người Do Thái đến định cư tại bờ Tây, thì chỉ 10 năm sau, con số này đã lên tới 60.000 người, và đến năm 1993, con số này lên tới 116.000 người. Sau đó thì nó đã tăng lên 517.000 người sinh sống ở 145 khu định cư tại bờ Tây vào đầu năm 2026. Nếu tính cả Đông Jerusalem, thì tổng số người Israel sống trong các khu định cư ở vùng lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng lên tới khoảng 700.000 cho đến 750.000 người. Không chỉ vậy, chính phủ Israel còn tích cực khai thác nước ở khu vực này để phát triển nông nghiệp, và các tầng chứa nước ở bờ Tây là một trong những nguồn nước chính của nhà nước Do Thái, lên tới con số 679 triệu mét khối nước một năm. Ngoài hai khu vực Palestine, thì Israel còn chiếm cao nguyên Golan của Syria. Dù chỉ rộng khoảng 1.800 km vuông, nhưng nó có vị trí chiến lược khi nằm giữa Syria, Israel, Liban và Jordan. Nơi đây cũng chỉ cách thủ đô Damascus của Syria chưa đến 60 km, lại có tầm nhìn phủ trọn phía nam Liban, phía bắc Israel và phần lớn phía nam Syria. Nhờ giành được cao nguyên Golan nên hiện nay Israel giành thế chủ động hoàn toàn trong trường hợp có xung đột với các quốc gia Ả Rập láng giềng. Ngoài ra thì cao nguyên Golan còn có nguồn tài nguyên nước dồi dào và dải đất màu mỡ. Cao nguyên này là lưu vực thoát nước của sông Jordan, hồ Tiberias và sông Yarmouk. Đồng thời thì nó cũng có các tầng ngầm nước ngầm với trên dưới 200 mạch cỡ lớn. Việc chiếm được cao nguyên Golan cũng cho phép Israel kiểm soát toàn bộ đường biên quanh hồ Galilee, là hồ nước ngọt lớn nhất Trung Đông. Không chỉ vậy, cao nguyên này còn là nơi cung cấp nước cho sông Jordan, dòng sông quan trọng nhất của người Do Thái. Mà đối với một quốc gia thiếu nước trầm trọng như Israel thì cao nguyên Golan không khác gì một kho báu. Vì vậy, ngay từ năm 1968, nước này đã thông qua một loạt các điều luật cho phép họ là chủ thể duy nhất được quyền tiếp cận các nguồn nước tại cao nguyên. Như vậy thì bên sở hữu đất không đồng nghĩa với việc sở hữu nguồn nước ngầm bên dưới lòng đất. Điều này khiến cho những nông dân Ả Rập đang canh tác ở đó phải mua nước của Israel tại chính nơi tổ tiên của họ để lại. Tới năm 1984, Israel tiến hành xây dựng 8 giếng khoan để lấy nước từ cao nguyên Golan, và hiện nay thì họ khai thác tới 275 triệu mét khối nước mỗi năm từ cao nguyên này để cung cấp nước cho các khu định cư. Do đó, vào năm 1995, Thủ tướng Israel là Yitzhak Rabin đã phát biểu rằng điều nguy hiểm nhất mà Israel phải đối mặt trong đàm phán với Syria là khả năng mất quyền kiểm soát các nguồn nước tại cao nguyên Golan. Hiện nước này đang khai thác tới 1/3 lượng nước sinh hoạt cho 9 triệu dân và nhiều triệu mét khối nước tưới tiêu cho nền nông nghiệp trị giá hàng chục tỷ đô la từ cao nguyên Golan. Israel cũng xếp thứ 19 trên thế giới về nhu cầu nước, và tình hình có thể còn trở nên tồi tệ hơn do tác động của biến đổi khí hậu. Không chỉ có nguồn nước quý giá, cao nguyên Golan còn có tiềm năng rất lớn về dầu khí. Trong khi Israel là quốc gia không có tài nguyên dầu mỏ, việc tiêu thụ hoàn toàn phụ thuộc vào việc nhập khẩu. Hơn nữa là các quốc gia Ả Rập còn thường xuyên đối đầu với họ, nên nước này khó mua dầu từ các đối tác trong khu vực nếu như chiến tranh xảy ra. Nhưng một bất ngờ lớn đã đến với vùng đất khắc nghiệt này vào tháng 10 năm 2015 khi mà nước này phát hiện có một số mỏ dầu ở cao nguyên Golan. Tiến sĩ Yovav Bartov, trưởng nhóm địa chất thuộc công ty dầu khí Afek của Israel cho biết, kết quả khoan thăm dò đã cho thấy các vỉa dày 350 m, gấp 10 lần mức trung bình trên thế giới, chứng tỏ trữ lượng dầu mỏ rất lớn. Sản lượng dự kiến có thể lên đến hàng tỷ thùng, đáp ứng nhu cầu của Israel trong vài chục năm, khi mà nước này hiện đang tiêu thụ 270.000 thùng mỗi ngày. Tuy nhiên thì để khai thác thì Israel phải đối mặt với nhiều vấn đề chính trị, nhất là các quốc gia Ả Rập, bởi từ năm 1967 cho đến nay, họ vẫn yêu cầu Israel phải trả lại cao nguyên Golan cho Syria. Dù vậy thì với tầm quan trọng cả về an ninh và kinh tế, nên Israel sẽ không chịu từ bỏ vùng đất này.
Vậy liệu tham vọng của người Israel liệu chỉ dừng lại ở giải Gaza, bờ Tây và cao nguyên Golan? Thực tế thì trong tấm bản đồ được gửi tới Hội nghị Hòa bình Paris diễn ra vào năm 1919, lãnh thổ của Israel bao gồm toàn bộ các lãnh thổ mà các nước này đang chiếm giữ, cũng như Nam Liban và bờ đông sông Jordan. Trong đó thì Israel đã chiếm giữ một phần Nam Liban từ năm 1982 đến năm 2000. Cộng hòa Liban cũng là một trong những nguồn cung cấp nước chính cho Israel, lên tới 310 triệu mét khối nước một năm. Nếu như có cơ hội, chắc hẳn Israel sẽ không bỏ qua miếng mồi béo bở này. Trong khi bờ đông sông Jordan chính là vương quốc Hashemite Jordan, nếu chiếm được vùng đất, Israel sẽ có thể kiểm soát toàn bộ dòng sông Thánh cũng như khu vực vịnh Aqaba. Trong một bài phát biểu, Bộ trưởng Tài chính Israel là Bezalel Smotrich đã sử dụng tấm bản đồ Israel bao gồm cả Jordan. Nhưng tham vọng của Israel không chỉ dừng lại ở đó. Đúng như theo Kinh Thánh, lãnh thổ của người Do Thái trải dài từ sông Nin tới sông Euphrates. Như vậy thì lãnh thổ của Israel sẽ bao gồm cả lãnh thổ của Ai Cập, Liban, Syria, Thổ Nhĩ Kỳ, Iraq, Kuwait và Ả Rập Saudi. Nếu như trở thành hiện thực, Israel sẽ có lãnh thổ lên tới hơn 1 triệu km vuông. Dù vậy thì đây cũng chỉ là tham vọng của một bộ phận người Israel, chứ không phải toàn bộ người Do Thái. Tuy nhiên thì nhiều người vẫn sử dụng Kinh Thánh để biện minh cho các hành động xâm lược và chiếm đóng trái phép của Israel, đặc biệt là tại bờ Tây và giải Gaza. Và trên đây là tham vọng lãnh thổ của Israel. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới video này nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.